Nơi những bánh xe thời gian lăn trên cát nóng, nơi gió mang theo lời thì thầm từ ngàn năm trước, con đường tơ lụa không chỉ là một tuyến giao thương vĩ đại mà còn là một mê cung huyền thoại ẩn giấu những bí mật khiến cả thế giới run sợ. Vàng bạc, tơ lụa, gia vị chỉ là bề nổi. Còn bên dưới là những cuộc trao đổi của các đế chế, những âm mưu đẫm máu và những truyền thuyết chưa từng được giải mã. Hôm nay, hãy cùng kênh TV Quang Thanh vén màn những bí ẩn của con đường tơ lụa. Con đường huyền thoại. Có một con đường không nằm trọn trên bản đồ, nhưng trải dài qua trí tưởng tượng của bao thế hệ. Không phải đường nhựa, cũng chẳng phải đường ray, mà là một dải đất mênh mông xuyên qua những sa mạc rực lửa, những thung lũng phủ đầy tuyết trắng và cả những đỉnh núi cao nơi gió gào thét như tiếng gọi của ngàn năm. Đó là con đường tơ lụa, con đường huyền thoại đã gắn kết cả thế giới cổ đại bằng những sợi chỉ vô hình, được dệt nên bởi giấc mơ, lòng tham, sự tò mò và cả máu. Từ hơn 2000 năm trước, dưới triều đại nhà Hán ở Trung Hoa, những đoàn thương nhân đầu tiên đã bắt đầu hành trình gian nan ấy. Họ khởi đầu từ Trường An, cố đô rực rỡ của phương Đông, mang theo những cuộn lụa mềm như sương sớm, những món ngọc sáng như ánh trăng, và hy vọng đổi lấy gia vị, vàng bạc và tri thức từ phương Tây xa xôi. Hành trình ấy không có bản đồ rõ ràng, chỉ có gió sa mạc và dấu chân lạc đà làm kim chỉ nam. Không có biên giới cụ thể, chỉ có những thành phố mọc lên như ốc đảo, Dunhuang, Samarkand, Merv, Palmyra. Mỗi nơi là một thế giới thu nhỏ, nơi văn minh Hán, Ấn, Ba Tư, Ả Rập, La Mã gặp nhau trong khói lửa và hương trầm. Không chỉ là tuyến giao thương, con đường tơ lụa là dòng máu chảy xuyên qua cơ thể của thế giới cổ đại. Trên đó, Phật giáo từ Ấn Độ đã tìm đường vào Trung Hoa. Kỹ thuật làm giấy của người Trung Hoa, theo chân các đoàn thương nhân, đã đến tận Trung Đông rồi chạm ngòi bút vào châu Âu. Những bản nhạc Ba Tư, những điệu múa từ Trung Á, những loại gia vị cay nồng của Ấn Độ, tất cả đã len lỏi vào từng góc bếp, từng điệu hát, từng giấc mơ của con người. Nhưng con đường ấy cũng là nơi của mất mát. Không biết bao nhiêu người đã gục xuống nơi sa mạc Taklamakan, cái tên có nghĩa là vào thì không ra. Có bao nhiêu đoàn lữ hành không bao giờ trở về, để lại sau lưng chỉ là những tiếng gọi mơ hồ trong cơn gió đêm. Và dù là hoàng tử hay kẻ hành khất, khi đặt chân lên con đường tơ lụa, ai cũng phải cúi đầu trước thiên nhiên khắc nghiệt. Gió có thể xóa sạch dấu chân, nhưng không thể xóa đi những câu chuyện, những truyền thuyết đã khắc sâu vào ký ức loài người như những vết khắc trên đá cổ. Ngày nay, ta có thể bay xuyên lục địa chỉ trong vài giờ, nhưng không có hành trình nào mang theo hơi thở huyền thoại như con đường ấy, nơi từng bước chân đều là một lựa chọn giữa sống và chết, giữa chinh phục và bị chinh phục, giữa việc mang ánh sáng tri thức đi xa hay đánh mất chính mình trong bão cát. Con đường tơ lụa không chỉ là con đường của hàng hóa, đó là con đường của lòng can đảm, của những tâm hồn dám nhìn về phía chân trời và hỏi, còn điều gì đang chờ đợi ta nơi đó? Và có lẽ, chính câu hỏi ấy, qua hàng nghìn năm, vẫn đang vang vọng trong lòng những ai dám bước tiếp hành trình khám phá thế giới. Những món hàng quý giá hay ngụy trang cho âm mưu. Người ta gọi đó là con đường của tơ lụa, nhưng ít ai biết, có những món hàng chưa từng được ghi vào sổ sách, chưa từng được giao bán ở chợ, những món hàng vô hình, nhưng đầy sức nặng đến mức có thể thay đổi cả vận mệnh của một đế chế. Trên những chiếc xe thồ lắc lư giữa sa mạc cháy nắng, ngoài lụa óng ánh, ngoài nhang trầm, ngọc bích, còn có những món đồ nhỏ bé đến mức có thể giấu trong vạt áo. Một mẩu giấy, một bản đồ, một mảnh ngọc khắc kín chữ kỳ lạ, và có khi là một người. Không phải thương nhân nào cũng chỉ buôn bán, có người mang theo tin tức, có người mang theo âm mưu. Trong bóng đêm lạnh buốt của cao nguyên Pamir, có những cuộc trao đổi diễn ra không bằng lời nói, chỉ bằng ánh mắt. Một tay buôn lụa người Saudian cúi đầu thật sâu trước viên tướng Trung Hoa, trao một bao vải nhỏ không phải để đổi hàng, mà để đổi lấy mạng sống của một người bị giam ở Trường An. Trong bao vải là bản chép tay mô phỏng cơ cấu máy bắn đá của người La Mã. Tơ lụa là thứ mềm mại, nhưng lịch sử của nó lại sắc nhọn. Người Trung Hoa cổ từng xem kỹ thuật nuôi tằm kéo sợi là quốc bảo, cấm tuyệt đối không để lộ ra ngoài, ai vi phạm, xử tử. Vậy mà một ngày, công nghệ ấy lại xuất hiện ở Constantinople. Tương truyền, hai nhà sư giả danh đã được hoàng đế Byzantine phái đến Trung Quốc. Họ không mang theo vàng, chỉ mang theo lời cầu nguyện. Nhưng khi trở về, họ giấu trứng tằm trong thân gậy trúc rỗng và mở ra một kỷ nguyên mới cho phương Tây. Mỗi sợi tơ, đôi khi là một sợi dây kéo đổ tường thành. Không chỉ có lụa, còn có giấy. Kỹ thuật làm giấy được truyền từ Trung Hoa sang Trung Á sau trận chiến Talas năm 751, nơi quân Hồi giáo bắt được các thợ giấy Trung Hoa. Từ đó, giấy không còn là độc quyền của phương Đông. Tri thức bắt đầu chảy theo dòng mực sang phương Tây, cùng với những tư tưởng có thể đe dọa ngai vàng của bất cứ vị vua nào, và có cả những chuyến hàng chưa bao giờ được mở. Người Ba Tư kể về một chiếc dương đá, được bọc vải đen, được hộ tống bởi 12 binh sĩ bịt mặt. Dương không mở giữa đường, không ai biết trong đó là gì.
Chỉ biết rằng đoàn lữ hành ấy không bao giờ đến đích. Có người nói bên trong là một bản khế ước hòa bình giữa hai đế chế. Có người lại tin đó là một cổ vật bị nguyền rủa. Những gì còn lại chỉ là khung trại gãy đổ giữa lòng Taklamakan và vài đồng tiền chạm hình không ai nhận ra. Trên con đường tơ lụa, mọi thứ đều có thể là thật, và cũng có thể chỉ là lớp vỏ. Lọ dầu thơm có thể chứa thuốc độc. Cuộn vải có thể giấu bản đồ quân sự. Một nhạc công du mục có thể là kẻ đưa tin cho triều đình. Và một chiếc hộp ngà có thể giấu thông điệp thay đổi lịch sử. Thương nhân trên con đường ấy không chỉ cần đôi chân vững vàng, mà còn cần đôi mắt để phân biệt đâu là hàng hóa, đâu là cái bẫy. Bởi vì đôi khi, thứ được trao đi không chỉ là tơ lụa, mà là quyền lực, là công nghệ, là số phận của cả một vương triều. Thành phố bí ẩn trên đường tơ lụa. Có những thành phố không nằm trong sách sử, cũng không còn trên bản đồ. Chúng bị chôn vùi dưới lớp cát vàng của thời gian, phủ kín bởi cơn lốc sa mạc, và chỉ sống sót trong những lời kể đứt đoạn của các đoàn lữ hành, như tiếng thì thầm của quá khứ vọng lại trong những đêm đầy sao. Con đường tơ lụa không chỉ nối liền đông, tây bằng hàng hóa và tri thức, mà còn đi qua những thành phố kỳ lạ, nơi thế giới dường như ngưng đọng trong một khoảnh khắc rực rỡ, rồi biến mất như thể chưa từng tồn tại. Dunhuang, cánh cửa dẫn vào sa mạc Gobi, là một trong những thành phố như thế. Người ta gọi nó là ngã ba của thế giới, nơi những tín ngưỡng giao nhau, nơi Phật giáo được khắc vào vách đá, thấm vào từng hơi thở của gió. Nhưng sau lớp tranh vẽ trong động mặc cao là gì? Có thật sự là lời nguyện hay một thứ mã hóa cổ đại chưa ai giải được? Một truyền thuyết kể rằng, trong một hang động kín bưng chưa mở suốt hàng trăm năm, người ta đã tìm thấy hàng ngàn bản kinh thư, bản đồ cổ và cả những ký hiệu lạ chưa từng có ngôn ngữ nào giải mã nổi. Người thì cho rằng đó là thư viện của một vương triều đã biến mất. Kẻ lại tin đó là dấu tích của những kẻ đến từ nơi khác, không phải Trung Hoa, không phải Ấn Độ, mà là một nền văn minh nằm ngoài cả thời gian. Vượt qua Dunhuang là Merv, viên ngọc của sa mạc. Trong thế kỷ thứ 12, Merv từng là thành phố lớn nhất thế giới. Một đô thị lấp lánh mái vòm, hồ nước nhân tạo, thư viện và những khu chợ sầm uất. Nhưng rồi một ngày, Merv im lặng, không còn tiếng giao hàng, không còn bước chân. Quân Mông Cổ đến, và khi rời đi, họ để lại một vùng đất không người sống sót. Có người kể lại, dòng sông chạy qua Merv từng đỏ lòm máu, nhưng cũng có lời đồn, dưới lòng đất, Merv vẫn còn một khu hầm ngầm chưa được khám phá, nơi chứa kho báu và những văn bản chưa từng được đọc. Rồi đến Samarkand, thành phố làm bằng đá quý và những giấc mơ, nơi mái vòm màu lam phản chiếu ánh trăng, nơi các nhà toán học, thiên văn học từ khắp thế giới từng tụ họp. Ai đã dựng nên thành phố này giữa vùng đất khô cằn? Tại sao các họa tiết Ả Rập, Ba Tư, Hy Lạp và cả dấu vết Ấn Độ lại đan xen như thể từng nền văn minh từng chạm mặt nhau tại đây? Phải chăng Samarkand không chỉ là nơi buôn bán, mà còn là trạm trung chuyển tri thức của nhân loại? Có những thành phố đã bị gió xóa khỏi cát, như Nia, nằm sâu trong lòng sa mạc Taklamakan, nơi chỉ còn những cột gỗ khô cong và mảnh thư bằng tiếng Kharoshthi. Người ta tìm thấy những ngôi mộ chôn theo người vợ, người hầu, cả dây lụa và nhẫn ngọc. Nhưng điều khó hiểu nhất là những vật dụng trong mộ lại mang dấu vết từ tận địa Trung Hải. Ai đã đến? Ai đã rời đi? Và liệu những thành phố này có thật sự biến mất, hay chỉ đang ẩn mình, đợi một ai đủ dũng cảm để lắng nghe lời thì thầm của cát? Trên con đường tơ lụa, những thành phố như thế vẫn nằm im trong ký ức nhân loại, như giấc mơ bị lãng quên, như bức tranh bị phủ bụi. Và đôi khi, trong ánh hoàng hôn cháy rực giữa sa mạc, người ta vẫn thấy những bóng dáng mờ ảo, một mái vòm xa xa, một tiếng chuông lạc lõng giữa cát gió, như lời nhắn của những đô thị đã từng thắp sáng cả thế giới, rồi lặng lẽ tắt đi, không ai hay. Những ngụ ý hiểm không tên. Không phải ngẫu nhiên mà người xưa gọi con đường tơ lụa là hành trình của những kẻ dũng cảm hay tuyệt vọng. Bởi lẽ, ngoài những sa mạc bỏng rát, đèo núi chênh vênh và bọn cướp đường lúc ẩn lúc hiện, còn có những mối nguy hiểm, không tên, không hình, không tiếng động, nhưng có thể cướp đi tất cả, từ hàng hóa đến mạng sống, từ trí tuệ đến linh hồn. Gió cát Taklamakan, nơi từng bước chân đều là trò cá cược với cái chết. Ai vào không trở ra, đó không chỉ là truyền thuyết. Những thương nhân bị lạc hướng trong cơn bão cát, chỉ để lại sau lưng lều trại lật úp, bánh xe gãy và dấu vết tan biến giữa cát như chưa từng tồn tại. Có người kể rằng, khi bóng đêm phủ xuống, gió sẽ mang theo những tiếng gọi lạ, như giọng của người thân, bạn đồng hành, mời gọi bạn bước sâu vào sa mạc, mãi mãi. Có thật là gió, hay là linh hồn của những kẻ chưa bao giờ rời khỏi đó? Cái chết không tiếng động, đôi khi đến từ những món hàng tưởng vô hại. Một thỏi hương thơm từ Ba Tư có thể tẩm độc khiến người hít phải chìm vào cơn mê triền miên. Một chiếc khăn lụa mịn đến lạ, có thể được nhuộm bằng chất độc làm tê liệt thần kinh. Trên con đường này, không phải ai cũng buôn bán để làm giàu, có những món hàng được gửi đi không phải để đổi lấy vàng, mà là để gieo rắc nỗi sợ. Bệnh tật lạ, lan truyền âm thầm theo mỗi chuyến hàng.
Không ai biết chính xác điều gì đã xảy ra, chỉ nhớ rằng có một đoàn thương nhân khi rời khỏi ốc đảo Khotan, ai nấy đều khỏe mạnh. Nhưng khi tới được Kasga thì chỉ còn một người sống sót, mắt đỏ ngầu, da loang lổ như bị lửa thiêu và miệng lẩm bẩm những từ ngữ không ai hiểu. Dân gian gọi đó là dịch bệnh câm, bởi nó không bao giờ được kể lại rõ ràng. Như thể ai chạm vào nó cũng mất đi khả năng nói ra sự thật. Kẻ đeo mặt nạ, không ai biết tên thật, không ai biết đến từ đâu. Có thể là thương nhân, có thể là nhạc công, cũng có thể là tu sĩ. Hắn xuất hiện ở các trạm dừng chân, trò chuyện tử tế, chia sẻ nước và lương khô. Nhưng sau mỗi lần hắn rời đi, luôn có ai đó biến mất. Và chẳng ai dám hỏi. Vì người hỏi, thường là người tiếp theo biến mất. Lửa vô hình là thứ đốt cháy lòng tin. Trên con đường tơ lụa, đồng hành với nhau không có nghĩa là bạn bè. Một lời đồn cũng có thể khiến cả đoàn quay lưng lại với nhau. Một mẩu giấy bí mật bị phát hiện và người mang nó sẽ bị trói, bị tra khảo hoặc bỏ lại giữa sa mạc như một hình phạt im lặng. Có người từng nói, khi bước vào con đường tơ lụa, đừng chỉ nhìn phía trước, mà phải luôn để một mắt sau lưng. Bởi những nguy hiểm ở đây không gầm gừ như thú dữ, không hiển hiện như quân địch, mà ẩn sâu trong từng nụ cười, từng chén trà, từng cái chạm tay tưởng như vô tình. Con đường ấy, tưởng là nơi kết nối văn minh, nhưng thực chất là tấm gương soi thấu bản chất con người. Ai còn nhân tính, ai đã đổi linh hồn lấy vàng, và ai là kẻ vô hình đang cười lạnh giữa cát bụi. Di sản còn sống đến hôm nay. Con đường tơ lụa không chỉ là một tuyến thương mại cổ xưa, không chỉ là những vệt bánh xe đã mòn trên cát hay những di tích phủ bụi thời gian. Nó là ký ức sống động, thở bằng nhịp tim của những nền văn minh, nói bằng tiếng nói của hàng triệu con người từng đặt chân lên đó và vang vọng cho đến tận ngày hôm nay. Trong từng thớ lụa, từng món gốm men xanh từ Trung Hoa, từng hạt gia vị thơm nồng từ Ấn Độ hay những quyển kinh Phật từ Tây vực, vẫn còn đọng lại tinh hoa của sự giao thoa. Những tôn giáo, những triết lý, những bài hát và điệu múa từng được trao đổi như món quà quý giá hơn cả vàng bạc. Chính con đường này đã cho nhân loại biết thế nào là học hỏi, không phải bằng sự xâm lăng, mà bằng lòng hiếu kỳ và tôn trọng. Ngày nay, ta không còn cưỡi lạc đà băng qua Taklamakan, không còn đốt lửa trại bên lều vải giữa đêm lạnh sa mạc. Nhưng tinh thần của con đường tơ lụa vẫn chảy âm thầm trong từng đường bay thương mại, từng hợp tác xuyên biên giới, từng câu nói chúng ta có thể khác biệt, nhưng vẫn học được từ nhau. Từ một thành phố nhỏ tên Samarkand cho đến quảng trường ở Venice, từ những tu viện Phật giáo tại Dunhuang cho tới những chợ trời ở Istanbul, đâu đó vẫn còn những âm thanh, mùi hương, ánh sáng phản chiếu một thời hoàng kim chưa bao giờ lụi tắt. Và di sản ấy không chỉ nằm trong viện bảo tàng hay sách cổ. Nó sống trong cách người Việt ta thêu áo bằng lụa Hà Đông, trong món phở mang hoa hồi từ vùng Trung Á, trong nét kiến trúc mái cong vừa mang dáng dấp Trung Hoa, vừa phảng phất đâu đó bóng dáng Ba Tư cổ. Nó sống trong sự đa dạng mà ta đang tận hưởng, mà đôi khi chính ta cũng không nhận ra là mình đang bước đi trên tàn dư lấp lánh của một con đường xưa. Có thể bản đồ đã xóa tên con đường tơ lụa, nhưng trái tim con người, nhất là những kẻ đam mê khám phá, yêu chuộng hòa bình và khát khao kết nối, vẫn đang dõi theo dấu chân của những lữ khách thuở nào. Bởi vì một con đường, nếu đủ lớn lao, sẽ không bao giờ thật sự kết thúc. Nó chỉ lặng lẽ biến thành di sản, rồi âm thầm dẫn lối cho những ai biết lắng nghe. Chỉ những người sống sót mới có thể kể lại, nhưng không phải ai sống sót cũng còn là chính mình.